Bài thơ Vu Vơ Tháng Mười, tác giả Thanh Vân, diễn ngâm Mạnh Hùng. Tháng mười về đem cái nắng hanh hao, đêm se lạnh sương răng bao khắp ngà. Sao sạc lá theo gió bay hôi hà, cuối con đường ai tóc xõa. Thu sắp qua rộn rào chút sao lòng, khúc giao mùa gợi mênh mông nỗi nhớ. Cung đàn vọng như tranh lòng nhắc nhớ, bài thơ tình dường dáng giờ con thuyền tình rời bến dã mùa ngâu. Thu đã cạn vương dòng châu ngơ ngẩn, đan trong gió lời nguyện câu trắc ân. Thả xuôi dòng những thơ thần trầm lời hứa xưa tựa nước chảy qua cầu, vần thơ cũ đã tàn câu duyên nợ. Chẳng màng chi lời hẹn thề còn đó, chuốt lại cho nhau.